Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điện Quân thực hiện với sự đồng hành của Colorman Fashion. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ tư hàng tuần trên HTV7. Ngày hôm nay, Colorman xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn một danh cầm với tài năng bậc thầy, người luôn được các ca sĩ, các nghệ sĩ cải lương hàng đầu rất là yêu quý và cũng là người đứng sau rất nhiều thành công của các vở cải lương đình đám. Đó chính là nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Và bây giờ thì Colorman xin được phép mời đến lên sân khấu này một vị khách quý, một nhân vật mà nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết đã xem như là tri âm, tri kỷ trong sự nghiệp của mình. Và xin mời anh Thanh Hải ạ. Trong cái nghề tổ đó, đạo nghề đó, thì người nghệ sĩ mà cho dù là có nổi tiếng đến thế nào, mà khán giả có thương đến đâu, và đặc biệt cái vị trí như thế nào nữa đó, thì đứng trước cái người đàn đó thì mình vẫn là cái đứa học trò nhỏ, và lúc nào cũng phải tuân theo cái nhịp điệu của người nhạc sĩ bày ra. Dạ. Nghệ sĩ nhân dân, nhạc sĩ Thanh Hải sinh ra và lớn lên tại Hải Phòng trong một gia đình có truyền thống nghệ thuật. Ngay từ nhỏ đã được cha truyền dạy đàn tranh, cộng thêm niềm đam mê bất tận với đờn ca tài tử. Ông đã tự học và rèn luyện thêm để có được ngón đàn điêu luyện. Năm 1976, ông bắt đầu nam tiến và tìm gặp các nhạc sĩ Văn Vĩ và Văn Giỏi guitar để thọ giáo. Sau đó, ông tiếp tục theo học hỏi các danh cầm, nghệ sĩ nhân dân Viễn Châu đàn tranh, Năm Cơ đàn sến, Hai Thơm violon. Năm 1978, Thanh Hải chính thức bước vào sân khấu cải lương chuyên nghiệp ở đoàn Văn Công Thành phố Hồ Chí Minh. Sau đó là đoàn 284, Phước Chung, rồi về nhà hát cải lương Trần Hữu Trang. Từ năm 1980 đến năm 1989, Thanh Hải và Văn Giỏi được xem là cặp đôi sóng thần trong giới thầy đờn, phụ trách các chương trình ca nhạc cải lương của Đài Tiếng nói Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và để lại ấn tượng đẹp trong lòng công chúng gần xa. Tiêu biểu nhất là giai điệu Vọng Kim Lan do ông và nhạc sĩ Văn Giỏi cải biên. Nhiều đài phát thanh đã chọn lớp đầu của giai điệu này để làm nhạc hiệu cho chương trình ca nhạc cải lương. Nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải là một nhạc sĩ cải lương có nhiều biệt tài, với tinh thần sáng tạo liên tục không ngừng trong quá trình lớn lên với nghề. Ông còn tự học hòa âm, phối khí, nhiều chương trình dân ca và sáng tác âm nhạc cho hàng trăm vở cải lương, sân khấu, truyền hình, phát thanh. Được nhận định là học trò số 1 của danh cầm bậc thầy, nhạc sĩ nhân dân Viễn Châu, xứng đáng là cái tên huyền thoại được tôn vinh của nghệ thuật cải lương Việt Nam. Kính thưa quý vị khán giả, và như thường lệ thì trước khi chúng ta đến với những cái tiết mục trình diễn vô cùng đặc sắc của nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải thì mời quý vị và các bạn cùng với Colorman dành ít phút để trò chuyện với nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải về chặng đường nghệ thuật của anh. Chắc có lẽ quý vị và các bạn cũng còn nhớ là trong cái tập đầu tiên có một cái duyên mà mình được gặp gỡ anh Thanh Hải, đó là chị Bạch Tuyết, và cũng chính chị Bạch Tuyết là người có thể nói là xe duyên để mình gặp được, mình hiểu được, mình biết được anh Thanh Hải. Dạ, em chào anh. Tại anh Thanh Hải là cái người mà đi đồng hành với chị và hiểu chị nhất, và ảnh nhanh tới cái mức mà có thể là giống như ứng biến tại chỗ luôn. Ví dụ chị nghĩ ra một cái câu gì đó hoặc trong một cái ngữ cảnh, trong một cái bối cảnh nào đó thì ảnh có thể thể hiện ngay lập tức. Bạch Tuyết với nhạc sĩ Thanh Hải thì thưa quý vị, thấy bạn vậy đó, chứ còn một mình bạn đó, bạn đờn tới 5-6 cây đàn. Một mình bạn mà bạn đi trên thế giới như là một cái dàn nhạc giao hưởng. Hãy đứng lên đi Hải. Em cũng đang nghĩ đến là cùng với ekip sẽ tổ chức một tập dấu ấn huyền thoại dành cho nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải, được không quý vị? Hoan nghênh. Dạ, quá xứng đáng. Dạ. Quá Và xứng làm đáng. sao để cho cái buổi đó nó thật sự ấn tượng thì dạ quý vị các bạn ráng chờ xem. Không chỉ riêng gì sân khấu cải lương mà hầu hết thì những cái người nghệ sĩ như anh Thanh Hải, những người mà chúng ta gọi là thầy đàn là luôn luôn đứng đằng sau ánh hào quang, sau thành công của những
ca sĩ hoặc là những cái vở, những cái tác phẩm bất hủ thì không thể không nhắc đến công lao, mà có phải nói là một cái phần đóng góp rất lớn của các nghệ sĩ mà chúng ta hay gọi, ngày xưa người ta gọi là thầy đờn. Em nghe cái giọng nói của anh á thì em nghĩ là anh chắc là anh sinh ra và lớn lên ở phía Bắc, ở khu vực phía Bắc. Đúng. Vậy thì cái nhân duyên nào đưa anh đến cái bộ môn nghệ thuật tài tử cải lương mà nó mang đặc trưng rất là sâu sắc của Nam Bộ? Thật tình là tôi rất chân thành cảm ơn bạn và ekip chương trình đã làm cái chương trình này. Và cũng xin chào và cảm ơn khán giả đã theo dõi chương trình này. Thì tôi là sinh trưởng ở ngoài miền Bắc, đúng. Tôi ở thành phố Hoa Phượng Đỏ, Hải Phòng. Cha mẹ tôi cũng đều làm nghề này nhé. Cha tôi cũng là nhạc công đàn tranh. Mẹ tôi là diễn viên hát cải lương. Mẹ tôi là Bích Dần. Đó. Đoàn cải lương Phương Đông hồi đó ở ngoài phía Bắc ấy, thì theo tôi biết là hình như là năm 1950 trở đi đã có các đoàn hát cải lương rồi. Mặc dù mà cái sự phát triển thì không nhiều như trong này. Tôi còn nhớ lúc 6-7 tuổi còn đi học văn hóa mà. Tôi nghe thì tôi mê, nó lạ lắm. Bây giờ tôi vẫn còn nhớ là những cái chi tiết lúc đó tôi mê. Tức là khi nghe đài mà thấy ai ca đàn ca là tôi tự nhiên nó có vô cái đầu thôi à. Ba tôi mới dạy đàn tôi, dạy đàn tranh. Thì lúc đó thì tôi nghe ông già tôi nói với bà già tôi là thằng này chắc phải gửi nó lên thầy cao hơn tôi dạy nó mới được. Ông già nói. Chứ còn nếu mà tôi dạy nó thì cũng được thôi, nhưng mà tôi biết thằng này là nó có thầy dạy hay thì chắc nó khá đấy. Thì lúc đó bà chị tôi là chị Kim Hà đấy, là nghệ sĩ ở đài phát thanh Giải Phóng, nói là mấy ông người Nam Bộ trong này ra này đàn hay lắm, mà đúng cái gu này là đúng phải là Nam Bộ thôi. Thì cho tôi lên học, và chị tôi mới gia đình sắp xếp cho tôi lên đó học. Thì lúc đó tôi học thầy Út Du á, người dân Nam Bộ, thì lên được học đó. Thì tôi nói thật là tôi cũng có rất nhiều cái may mắn cho tôi. Tức là hai vợ chồng anh nghệ sĩ ưu tú Thanh Hùng và nghệ sĩ Ngọc Hoa đã nói chung là cũng dìu dắt và chỉ lối đưa đường tôi rất nhiều. Tôi nhớ cái khoảng thời gian đó đấy, ngoại Bắc rất là thích cái gu đàn ca ở trong này. Đó. Thì anh Thanh Hùng anh mới, lúc đó tôi nhớ tôi khi 11-12 tuổi đấy, anh biết là cái năng khiếu của tôi. Anh mới về anh toàn mở những cái băng mà mấy thầy đàn trong này cho tôi đàn. Anh mở suốt cho tôi nghe đâu cũng chừng 1-2 tháng. Thì là cũng nói thiệt bạn luôn, lúc ngoài đó kiếm được cây đàn guitar cũng khó lắm. Thật sự là tôi muốn có cây đàn guitar để đàn, tôi nằm đêm nào tôi cũng nằm chiêm bao đó. Không có đâu. Lúc đó khó khăn lắm. Thế thì thôi thì có cái đàn thùng thì cũng được. Thì là anh cho tôi nghe suốt ấy. Tôi nghe là chú Văn Vĩ này, mấy anh Văn Giỏi này, bác Nam Cơ, bác Bảy Bá tức là soạn giải Viễn Châu, và bác Hai Thơm đàn violon. Từ tôi nghe giết trong này thì đâu 2-3 tháng, cũng 2-3 tháng nó nhiễm vô máu mình thiệt. Khi ở ngoài đó tôi thu thanh bằng cái đàn guitar đó, thì trong cái giới nghệ sĩ ngoài Bắc nghe lên trên đài cái là rầm, hỏi ai mà đàn như thế này. Cái này chỉ có người Sài Gòn chứ người ngoài kia không có cái gu này. Tức là rầm thì hỏi cuối cùng mới biết là tôi lúc đó tôi cũng mới 10 mấy tuổi ha. Lúc đó là anh bao nhiêu tuổi anh? Lúc tôi nhớ là tôi 18 chứ anh? Chưa tới đâu, 17 tuổi thôi. Tôi nhớ năm đó là năm 73 đó, 17 tuổi thôi. Thì lúc đó thì mình vừa mê, nhưng mà thấy người ta khen thì cái tuổi con nít mà, nói thật là cũng không có biết là người ta khen mình cỡ nào đâu. Mà mình tự nhiên nó nhiễm vô mình rồi, mình đàn thì mình có đàn tự nhiên, tự nhiên nó ra thấy người ta khen lại thôi. Đó, cái là cái may mắn. Sau đó 1 năm thì chuẩn bị giải phóng. Thì đài phát thanh Giải Phóng mới diễn một cái kịch bản là Bạo Chúa của soạn giả tác giả Lê Duy Hạnh. Lúc đó anh Lê Duy Hạnh trẻ lắm, trẻ lắm. Thì nó có một cái may mắn cho tôi để tôi cọ sát là thế này. Tôi gặp nhiều may mắn đấy, tôi kể luôn mà. Nguyên một kịch bản Bạo Chúa diễn cải lương, một dàn nhạc cũng phải cỡ chừng 15 người bên tân nhạc để làm nhạc nền. Tôi còn nhớ lúc đó là hình như là nhạc nền của chú Trần Khiết Tường. Chú Trần Khiết Tường thì phải. Nhưng mà có một mình tôi đàn một cây guitar. Vào cái thời điểm đó, với cái lứa tuổi của tôi lúc đó đó, chắc có lẽ lúc đó là mình nhiều khi mình, chắc ông bà nói câu là điếc không sợ súng hay sao. Không thiệt đấy. Còn nếu mà tôi nói nếu mà biết nghĩ thì không có dám đàn như thế đâu. Mặc dù đàn rất trọn vẹn, rất hay, nhưng mà lúc đó mình thích mà.
nguyên một kịch bản dài thế, nguyên một dàn nhạc thế mà cổ nhạc một mình của tôi cán guitar. Nhưng mà nó cũng rất may mắn cho tôi khi giải phóng rồi đó, thì tôi vô tôi gặp được những người mà tôi hồi nào tới giờ rất mơ ước. Là chú Văn Vĩ, bác Nam Cơ đàn kìm với đàn sến, bác Bảy Bá Viễn Châu đàn tranh, và bác Hai Thơm đàn violon, và anh Văn Giỏi đàn guitar nữa. Tôi gặp ngay mấy người đó. Thì mấy người đó cũng có nghe tôi đàn ở ngoài kia rồi, mà không biết cái tuổi của tôi là cỡ đó. Thì gặp nhau rồi thì mấy chú cũng mến, mấy anh cũng mến tôi. Đó thì hỏi bạn chứ mình đang ham mà gặp vô mấy ông thầy như thế này. Giống như thần tượng mình đó. Ông bà có câu gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Mà mình gần đâu phải một cây đèn đâu, mình cả 5-6 cây đèn, thế mà không sáng thì cũng theo đem dục đi, đúng không? Đó, tôi cũng may mắn là tôi được gặp mấy người thưa thầy, có thời gian làm chung học hỏi. Rồi nó cũng có một cái may mắn của tôi nữa, tôi nhiều cái may mắn đó, tôi nói hết luôn. Nghệ sĩ nhân dân Văn Giỏi đó, thì anh lớn hơn tôi 10 tuổi, nhưng mà anh với tôi là đàn em đàn cháu so với chú Văn Vĩ với bác Nam Cơ. Tôi và anh đàn với nhau nó hợp ý lắm. Thì tôi còn nhớ khoảng năm 80, 81, 82, 83 trở đi đấy, thì trên đài phát thanh thì đa số anh Văn Giỏi với tôi là đàn cho tất cả các nghệ sĩ ca. Anh Văn Giỏi đàn guitar, tôi đàn tranh, là rất nhiều cái bài hòa tấu mà khán thính giả và người trong nghề thích, mê, nổi tiếng luôn, là bài Giọng Kim Lang, Phi Vân Điệp Khúc, Đoạn Khúc Lam Giang đó, rồi Sương Chiều, Tú Anh Vọng Cổ, Lý Chim Vọng Cổ, nhiều lắm. Thì cái khoảng thời gian đó thì dân mộ điệu nghe đài người ta đặt cho tôi với anh Giỏi là một cặp sóng thần. Cặp sóng thần, cặp sóng thần mà thầy đàn á.
năm 1984 Dạ. thì ở bên Việt Nam mình mới cho một đoàn nghệ thuật qua bên châu Âu biểu diễn. Dạ. Nhà văn hóa Pháp đại diện cho thế giới. Trong đó gồm có múa rối nước, Dạ. có tuồng, có chèo và có cải lương. Mà cải lương thì trong Nam Bộ. Dạ. Mà đó là lần đầu tiên các anh chị nghệ sĩ của Nam Bộ được đi biểu diễn nước ngoài với cái chế độ của ta. Dạ. Đó, rất vinh dự. Vinh dự mà nó không có cái gì mà để cho mình cảm thấy mình thích thú bằng. Trên đời này không có cái gì bằng nữa. Dạ. Dạ. Tức là nó quá đã rồi. Dạ. Tôi lại được còn hơn nhiều người cầm cái đàn với tôi. Biết hơn gì không? Lúc đó đi tôi đóng vai thợ bạc á. Tôi vừa đàn mà tôi vừa đóng vai thợ bạc á. Đóng trong vở luôn. Trong đời Cô Lựu tôi đóng thợ bạc. Là diễn viên luôn á. Tôi làm diễn viên luôn. Thì về đây thì gặp có nhiều người á. Người ta ông thợ bạc ha. Ông dở quá. Nghe nhột. Dạ. Chắc người ta khen mình dở hay sao? Không phải. Ông dở quá, ông nói làm chi tùm lum cho là thằng chồng Kim Anh nó biết nó bắn lên. Đấy. Tức là cái vai diễn của anh cái cũng vai có diễn. để là ấn tượng Đó. Dạ. Dạ. Thì tức là may mắn cái gì đúng không? Dạ. Mình chỉ đàn thôi, mình đi may mắn mình cũng là nghệ sĩ luôn. Sau một cái thời gian đó về đấy thì tôi mới từ từ trưởng thành hơn. Dạ. Học thì nói thật tôi cũng không có được học đâu. Tôi học thầy, học bạn, học lóm không à. Về vấn đề mà sáng tác âm nhạc ở trong các vở cải lương đó, nhạc nền đó, thì tôi bắt chước giáo sư tiến sĩ Quang Hải, với anh Ca Lê Thuần, với anh Thanh Tùng. Dạ. Thì lúc đó tôi ở đoàn văn công thành phố thì là mỗi lần viết kịch bản là đa số là mấy vị nó viết không à. Dạ. Thì tôi nghe tôi thấy tại sao mà nó viết như thế, đàn thế, thì tôi mới mượn cái bác nhạc trưởng, mượn cái tầm phổ về. Dạ. Tôi đọc. Dạ. Rồi ta bắt chước từ đó tôi mới mày mò là tôi biết đầu tôi viết nhạc sáng tác từ đó. Dạ. Tôi là học cái kiểu đó. Là cũng tự học luôn. Tự học, nhưng mà cũng may phải có cái như thế để mình mới tự học được. Dạ. Dạ. Tức là tôi làm nghề thì nó rất được may mắn, nó có nhiều cái tự nhiên nó đến với mình. Dạ. Rất là may mắn như thế. Em có đọc thông tin đó thì anh là người viết nhạc cho rất nhiều cái vở cải lương, rồi rất là nhiều tác phẩm, chắc cũng phải đến mấy trăm tác phẩm mà. Không, nhiều lắm. Nếu mà nói là vì thế này cái bắt đầu khoảng thời gian từ năm 81, 82, 83, 84, 85, 86 tới 95, 96 thì khoảng hơn 20 năm đó thì cái sân khấu mình đang vàng son. Vàng son thì tất cả các đoàn tỉnh, mỗi đoàn tỉnh đều có một đoàn hát. Diễn khán giả ít có khi nào thưa lắm, đoàn nào diễn cũng đông thì người ta sẽ thay đổi kịch bản liên tục. Thì các đoàn mình làm đoàn miền Tây này cái là mình làm hết, người ta mời mình viết nhạc thì nó, tức là người ta cũng thích cái gu mình viết. Đó, cho nên viết rất là nhiều lắm, giờ không nhớ đâu. Chắc chắn là anh sẽ có một số tác phẩm nào mà anh rất là thích. Có chứ. Dạ, và anh cũng sẽ muốn mang lên trong cái sân khấu của Dấu Ấn Huyền Thoại ngày hôm nay đúng không anh? Thí dụ như tôi nói như cái Tô Ánh Nguyệt. Cái Tô Ánh Nguyệt tôi nhớ là lúc đó thì sân khấu đoàn 284 hát ấy, thì khán giả đông lắm. Dạ. Mà khi tôi sáng tác cái nhạc nền đó tôi cũng có viết và hòa âm với cái bài ca đầu Chim Quyên Ương này kia đó. Dạ. Thì lúc đó là khán giả với mấy nghệ sĩ nghe thích lắm, trong nghề thích lắm. Nếu nhớ thì không nhớ hết được, nhưng mà đời Cô Lựu là cái kịch bản đầu tiên tôi đi 284 tôi viết này Tô Ánh Nguyệt, rồi Những Vì Sao Không Tên của đoàn 284, rồi Chuyện Tình Lan và Điệp, Hàng Mặc Tử, nó nhiều lắm. Bây giờ Trắng Hoa Mai, nó nhiều lắm không thể nhớ được. Đó, thời gian đó, cái thời gian sau này thì do cái sự phát triển của sân khấu thì cũng có rất nhiều kịch bản tôi thích. Ví dụ như là cái kịch bản Khúc Ly Hương của anh Thanh Điền và chị Thanh Kim Huệ. Đó, cái âm nhạc cái đó tôi viết, tôi cũng rất là thích. Mà trong giới nghệ sĩ sân khấu cũng rất thích, công nhận rất thích. Và gần sau này nhất là có một cái tôi có làm một cái âm nhạc mà tôi với chị Bạch Tuyết hay biểu diễn ngoài là cái Hoàng hậu của hai vua. Đó thì cái Hoàng hậu của hai vua thì nó lại một cái dạng khác nữa. Nó dạng khác nữa. Cũng có nhiều lần tôi nói chuyện với chị Bạch Tuyết. Tôi nói là cái âm nhạc cải lương của mình á, so với các bộ môn khác như tuồng chèo thì mình là xanh sao để muộn. Cái độ mở của nó dữ lắm.
Thí dụ bây giờ như cái thời gian bác Bảy Viễn Châu hồi xưa ông viết Tân Cổ Giao Duyên đấy, tức là nhạc bolero các thứ vô nghe hay tới bây giờ luôn. Dạ. Rồi có nhiều cái tuồng cải lương hát nhạc Ấn Độ luôn, Dạ. đều được hết, Dạ. đều hấp dẫn hết. Nó cũng có cái màu sắc riêng của nó. Thì tôi mới suy nghĩ, tôi nói với chị Bạch Tuyết bây giờ thầy, cái âm nhạc này nó lấy đủ các âm nhạc các nước vô nó gắn còn được mà, thì hà cớ gì cái tuồng với cái chèo với ca Huế, còn mình tại sao mình đưa vô? Chỉ sợ mình đưa vô nó không ăn, Dạ. và mình đưa vô nó không hợp lý thôi. Dạ. Chứ cái giá trị của mấy cái âm nhạc này là nó là cái âm nhạc dân tộc mình mà, đúng không? Dạ. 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 Đó cho nên tôi mới nói chị để tôi làm. Ồ. Dạ. Thì đương nhiên mình không phải mình nói là để mình làm mà nó hay. Cái chuyện nghe hay thì phải do mọi người ta nghe người ta đánh giá, chứ mình không bao giờ mình nói là hay. Nhưng mà ít nhiều là mình dám làm cái chuyện đó. Dạ. Rồi từ cái hiệu quả tới đâu thì mình cố gắng mình hoàn thiện từ từ mình làm tiếp. Anh có thể chơi được bao nhiêu nhạc cụ, và hôm nay thì anh dự kiến là anh sẽ mang lên sân khấu Dấu Ấn Huyền Thoại bao nhiêu nhạc cụ? Mình sẽ đàn violon này, Ồ. Dạ. đàn guitar này, và guitar Hạ Uy Di này, Dạ. đàn kim, đàn tranh, đàn bầu và cây keyboard organ. Và hôm nay mình cũng muốn chơi cái này cho lạ với chị Bạch Tuyết. Thái hậu là mình với chị làm nhiều lắm rồi. Dạ. Nhưng mà hôm nay cũng trên một cái nền nhạc đó đổi khác, thì mình mang cái kèn sona, tức là kèn lá bên hát đội người ta hay thổi đấy, nhạc lễ đấy. Cái này khi mà muốn thổi nó rất khó có chỗ để thổi. Mình ở nhà mình thổi hàng xóm ta không chịu đâu. Đúng không? Dạ. Đó. Giống như kèn lễ. Cho nên là nó hơi khó là cái chỗ đó. Theo tôi suy nghĩ đấy, Dạ. thì cái người nhạc công nhạc sĩ thì cũng không cần phải biết nhiều. Dạ. Biết thì tốt, Dạ. biết một nhạc cụ cũng tốt, miễn là hay, Dạ. miễn là chất lượng, chứ không cần phải biết nhiều. Nhưng mà tôi á thì tôi là cái tính tôi đã lại muốn tìm tòi để vì khi mình biết nhạc mình biết được tính năng của nhạc cụ. Dạ. Đó, thì nó dễ dàng trong cái lúc mình hòa âm phối khí hơn. Dạ, đúng. Nó vậy thôi à? Dạ. Dạ. Đó. Vậy là lát nữa là anh dự kiến sẽ mang cái này lên trong này để cho chị Bích Tuyết, chị không ngờ mình không nói trước đâu. Mình không nói trước, không nói trước. Đó, không nói trước. Đó. Đã ngàn năm trôi qua, sao dời vật đổi, mà ta vẫn không thể tin được rằng đến tiên hoàng đế đã không còn có mặt trên cõi đời này nữa. Tinh Lan, Tinh Lan, Tinh Lan ơi, chàng có biết chăng đất thảm trời đau, chuyện đông nỗi vong, thương hại tan điền còn nữa đâu. Đất quân dân đầy dùng nước vĩ thuận, thu phục sư quân thống nhất sơn hà. Ôi chuyện nước nhà sao đành bỏ lại đi xa. Tinh Lan ơi, thiếp gọi chàng trong cách ly sinh tử của đôi miền. Tiếng gọi âm gian như lời cầu nguyện tôi tấn tuy đồng tình đồng sàng sống với nhau trọn đời mang kiếp. Nhưng nay tất cả đã trôi xa như khói mây đi về giữa trời cao đất thẳm. Ghé lại đây cho
Cuối tàn thu đêm lạnh, tiến qua ánh trăng, trung trường thành rời rác nhắc khoan. Ta nhớ đêm nào bóng tiếng quân chập chờn bên án đầu. Tường lành rêu phong dấu cổ vẫn chưa màu. Ngõ vào cung nội đường trải thảm, như vẫn còn lưu lại đây vết hài của tiên đế. Tiên dương ơi, thiếp nhớ người, thiếp nhớ người đã trường trải suốt một đời thiên nắng vàng ai. Lên đông xuống đoàn tiểu loan chinh y, trên mình ngựa người dỗ áp ba tánh, mang về cho trăm họ một đất nước không cắt chia, một vùng trời Nam sáng ngời tinh đậu. Các ngươi đã từng theo tiếng quân ta khi nâng hạ trong rèm như trần. Lúc mưa thu nâng trại che thân, ở bên người trúc trẻ ngói tan, trong tay người sấm giang sét động. Ở nằm độ tri giác nay đã có linh hồn, sao các ngươi còn đứng lặng thinh, có nghe chăng tiếng sơn hà rung chuyển. Bọn giặc tung cuồng ngọng lắng xâm lăng bờ cõi, nữ nhân đang trên ngọn lửa hung tàn, vùi con đỏ xuống hầm tái dạ. Ta đây dẫu phân quần quá cám bề quả bùa, nhưng ông non sông cấm nổi quốc thù, nhìn lệ thư sói hòn nhục nước, nên quyết cài cầm sông áo đứng lên, thề sống chết cùng quân nghịch tặc. Các người có nghe rõ lời ta chăng? Hãy cùng ta giang hàng, hãy cùng ta sống tới. Hãy cùng ta giang hàng, hãy cùng ta sống tới. Nói cho bọn giặc Tống biết rằng kẻ dai xương máu phải trả nợ máu xương. Ai thích hỏi giáo gương sẽ được trả lời bằng gương giáo. Ở nơi này một vương quốc đã đi qua, bà chúa ông hoàng từ lâu an giấc, điên ngọc cung vàng vui sâu lòng đất. Còn chân đã nối cố cầu, ở nơi này cụ ấu đã sinh sôi, nuôi gánh hát nghèo cha làm cách mạng. Tên đất lâu ngày hóa thành huyền thoại, sống lại từng đêm trên những con thuyền. Gánh hát của cha diện tuồng, phò nam dung quốc
bà chúa ông hoàng tham lam nhu nhược, ăn chơi trác tán. Giết hại trung thân, tối nhục bần cùng trút xuống muôn dân. Khi giặc xâm lăng dương triều sớm đó, tuồng hát đã làm cho bọn cầm quyền khiếp sợ. Chúng bắt cha đài đọa chúng lao tù. Ngài chúng giết cha trời nước đưa tan phủ trắng sương mù. Mẹ tao từng nuôi con khôn lớn, còn cô ấu nghèo ở cánh đồng bưng. Để con được thẳng người, mẹ phải còng lưng. Mẹ dạy con thuộc lòng tuồng phù Nam Dân Quốc. Đã làm trai phải biết tận trung với nước, dạy những tấm gương sụp đổ một dương triều. Rất gần cũng rất xa, mỗi khi miền nhớ đi qua hồn người. Dù cho vật đổi sao dời, còn lâu dài điều dòng đời trong con. Cảm ơn dàn nhạc. Ở đây đó phải nói là chúng tôi muốn đưa một cái yếu tố mới trong cái cách mà hòa âm phối khí của nhạc sĩ Thanh Hải. Tức là cách đây 20 năm thì bạn đã vào được cái world music của thế giới, rồi dân ca đương đại. Hai cái loại này đó ra đời nhằm nói lên cái tâm hồn, cái khí chất, cái đặc biệt của mỗi một cái quốc gia trên toàn cầu, đặc biệt là các nước thứ ba. Và những quốc gia này họ tiếp nhận, cho nên là từ cái âm nhạc dân tộc họ có thể hòa âm phối khí với rock, với pop, hoặc là với jazz, hoặc là với nhiều cái loại nhạc hiện đại của thế giới âm nhạc của giới trẻ. Và tôi xin giới thiệu nhạc sĩ Thanh Hải của chúng ta đã làm điều đó cách đây 20 năm cho nghệ thuật cải lương Việt Nam mình, để thấy rằng âm nhạc ở trong một số vở diễn chúng ta đi cùng được với cái thời đại, cũng như là toàn thời đại hiện đại trên thế giới này. Nhạc sĩ Thanh Hải. Tôi giới thiệu một cái đoạn ở trong trường ca Phật giáo Sơ Tổ Trúc Lâm Trần Nhân Tông, và các bạn sẽ thấy rõ hơn những điều mà tôi vừa nói về nhạc sĩ Thanh Hải. Mở mắt nhìn ra đời hiểu hạ bụi vô tình tạo sinh kiếp nạn, hết
đời người về lại không. Muôn nên cho tình cùng phải đi từ hữu trên cố xe về nguồn sáng, hồn nước non chờ hồn ở trần vui đào hay tùy duyên, đói đến thì ăn nhọc ngủ liền. Trong nhà có báu thôi tìm kiếm, đôi cảnh vô tâm chớ chớ hỏi thiên Kính thưa quý vị các bạn, chúng ta vừa thưởng thức liên khúc Thái hậu Dư Vân Nga, Miền Nhớ và Sơ tổ Trúc Lâm với phần trình bày của nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết và nhân vật chính của ngày hôm nay, dấu ấn huyền thoại, đó chính là nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Dạ thưa chị, thì thật ra chắc là quý vị các bạn có xem cái tập đầu tiên của dấu ấn huyền thoại thì chắc mọi người vẫn còn nhớ là chính chị Bạch Tuyết là người share duyên cho dấu ấn huyền thoại cũng như Colorman đến với anh Thanh Hải. Và chính vì vậy ngày hôm nay thì chị cũng xuất hiện trong cái sân khấu này cũng như là một cái món quà tặng cho người bạn tri âm tri kỷ giống như chị đã từng chia sẻ. Dạ thưa chị, thì em được biết là hai anh chị có rất nhiều cái dự án á, trong mấy mươi năm qua, nhưng mà tại sao hôm nay là chị lại chọn cái liên khúc Thái hậu Dư Vân Nga, Miền Nhớ và Sơ tổ Trúc Lâm trên cái sân khấu của dấu ấn huyền thoại ạ? Lời cảm ơn chương trình đã cho phép tôi được danh dự làm khách mời để nói về một cái người bạn, một người thầy, một nhạc sĩ tri âm tri kỷ đã cùng chúng tôi làm việc hơn 40 năm. Và tôi chọn ba cái trích đoạn đó là vì là cả ba cái này đều là những dấu ấn mà như là bạn đặt cái chữ huyền thoại đó, là vì khi nó xuất hiện ngay từ ngày đầu tiên ở trong cái tác phẩm mà Thái hậu Dư Vân Nga của nhà hát Trần Hữu Trang, đạo diễn Chi Lăng, thì cái chất nhạc đó mà do Thanh Hải phối khí đó, thì cho đến bây giờ, tức là các bạn nghệ sĩ trẻ của nhiều thời đại của chúng mình vẫn dùng và vẫn xem như đó là những cái một trong những tác phẩm kinh điển, tức là đã sáng tạo và đã ở lại trong lòng công chúng, cũng như là đã ở lại trong lòng của các anh chị em nghệ sĩ chúng tôi nhiều thời. Và thứ hai, bản Miền Nhớ thì của tác giả Lê Duy Hạnh, đây cũng là một bài mà khi mà nhạc sĩ nhân dân Thanh Hải sáng tạo rồi thì nó cũng ở lại với tất cả mọi người. Bây giờ cũng đã rất là nhiều thế hệ của Việt Nam hát bài này. Và độc đáo nhất là trong cái vòng cổ mà có một cái đoạn kèn lá của hát bội, mà nếu mà quý vị có xem, có nhớ cái nghệ thuật hát bội thì quý vị sẽ thấy rằng
đoạn đó của nhạc sĩ Nhân dân Thanh Hải là một cái đoạn có thể nói là cốt tủy của hát bội. Tức là đang từ một cái sự mà ồn ào rần huy hoàng chuyển sang một cái bi ai vô cùng để nói lên những người mà trung, những người tốt của chúng ta. Ngày ngày họ lo cho dân cho nước, nhưng mà họ vô tình hữu ý, họ bị chính những người cầm quyền thời đó sát hại họ, không chút thương tâm. Và cái đoạn đó của hát bội để dành ca ngợi những bậc trung thần sống vì dân vì nước. Và cái chết đó, bị giết đó, người ta không thấy rằng đó là một sự bi thương, mà người ta thấy đó là một sự bi hùng. Cái chết của người tốt để đúc cho cái tinh thần của một dân tộc ngày càng lớn mạnh hơn và nhân văn hơn, không những đối với muôn dân mà còn đối với tất cả các quốc gia trên thế giới. Còn cái sơ tổ Trúc Lâm Trần Nhân Tông thì đây là một vị vua mà khi tôi đi học ở nước ngoài đó, tôi đọc thì tôi thấy không chỉ ở trong nước mình kính trọng ông, mà ở các đại học của nước ngoài cũng xem ông như là một thần tượng. Thậm chí ở Đại học Harvard có một cái nơi riêng để dành cho Thượng Hoàng Trần Nhân Tông. Bởi vì ông là một người cầm quân đánh thắng lần thứ 3 dân quân Nguyên tới đất nước mình. Và sau khi thắng trận, ông đỉnh đạt rời bỏ ngai vàng để đi thẳng lên Yên Tử tu và trở thành một người sơ tổ của Trúc Lâm Yên Tử. Và bây giờ chúng ta thương mến, chúng ta kính trọng và chúng ta tự hào về đức vua Thái Thượng Hoàng Trần Nhân Tông. Và đó là lý do mà tôi xin phép các tác giả và để trích đoạn lại. Tôi không phải hát trong chương trình này, mà tôi dùng một khách mời rất phụ để minh họa cho những sáng tác rất là tuyệt vời của nhạc sĩ Thanh Hải của chúng tôi. Và tôi có thể nói với bạn, thưa với quý vị khán giả, người này ở trong cải lương là duy nhất, cùng với 2 người khổng lồ âm nhạc Việt Nam, đó là nhạc sĩ Quốc Trung trong nước chúng mình và nhạc sĩ Nguyên Lê, người Việt hoạt động âm nhạc ở hải ngoại rất là có uy tín. Tức là quý vị đã hình thành nên những bản nhạc của Việt Nam mà thế giới xem như là một phong trào, đó là world music và dân gian đương đại. Và nhân đây cũng xin gửi lời kính trọng đến 3 người và xin cảm ơn. Cảm ơn chị Ba, cảm ơn bạn, cảm ơn quý vị khán giả. Thật sự ra chị Bạch Tuyết chị nói hay quá, và chị cũng khen tôi hay quá, chứ khả năng tôi chưa chắc đã được như lời khen của chị Bạch Tuyết đâu. Cái đó tôi nói thiệt. Nhưng mà tôi không, tôi nói thật đó. Tôi chỉ nghĩ đơn giản thế này thôi bạn. Tức là cái âm nhạc cải lương của mình đó, thì trước đây mấy chục năm rồi thì ông cha ta cũng đã từng là kết hợp trong một vở cải lương hả chị? Dạ. Thì cũng đã có nhạc Hoa, Đúng rồi. nhạc Ấn Độ, nhạc Tây rất là nhiều mà kết hợp được rất là hay ông cha ta. Thì tôi chỉ nghĩ đơn giản thế này thôi. Trong đất nước mình, cái âm nhạc của tuồng, âm nhạc của chèo hoặc là âm nhạc bên ca Huế, ca trù gì, nó vẫn nằm trong một cái khối âm nhạc chung của đất nước ta mà. Thì mình kết hợp cái chuyện này nó rất bình thường. Chỉ sợ là mình không kết hợp được, nó không có hiệu quả, phải không chị? Chứ còn kết hợp được cái này theo tôi nghĩ là cho rất nên tốt. cái vấn đề nói là chỗ nào, nội dung ra làm sao và kết hợp bài bản gì thì cái đó mới là cái tuyệt vời. Một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn chị Bạch Tuyết đã đến với dấu ấn huyền thoại một lần nữa để ủng hộ cho anh Thanh Hải ngày hôm nay. Dạ, xin cảm ơn chị rất là nhiều. Dạ, tôi xin cảm ơn tất cả mọi người và chúng ta biết ơn nhau. Xin kính cẩn, giống như là mã 7 của tôi nói đó, là cảm ơn và biết ơn quý khán giả ân nhân của nghệ thuật cải lương. Dạ, xin cảm ơn. Lại thêm một cái cơ hội may của tôi nữa. Thì tôi bắt đầu qua làm việc cái ảo show đó là từ năm 2013 cho tới giờ. Sẵn đây tôi cũng rất cảm ơn Nhất Lý, nhạc sĩ Nhất Lý đó, mới lại cái chương trình. Thì hồi nào tới giờ đó, mấy chục năm nay á, tôi nghe nhiều người nói lắm. Trong hội thảo, nghệ sĩ và những người có trách nhiệm cứ nói thế này: âm nhạc tài tử cải lương nó giá trị lắm, phải làm thế nào đấy. Thì tôi thấy Lý nói chuyện tôi thì tự nhiên tôi nghĩ đó, hồi nào tới giờ mình cứ nói là cái âm nhạc tài tử cải lương nó hay thế mà không làm cái gì, thì tôi nghĩ chắc cái này được.
Dạ. Vì sao tôi nghĩ cái này được? Cái bộ môn xiếc á, nói gì thì nói, nó có thể là ngôn ngữ chung của những người coi trên thế giới này, Dạ. đúng không? Đất nước nào coi cũng có thể hiểu được, Dạ. Dạ. đúng không nào? Tức là nó chỉ có động tác và nghe âm nhạc. Dạ. Đó, cho nên là nó cũng là cái dịp may. Tôi nói là Nhất Lý gặp tôi, không biết Lý mừng thế nào chứ tôi mừng còn hơn 10 lần Lý mừng tôi đó. Dạ. Là vì tôi mang được cái âm nhạc tài tử cải lương vô cái chương trình này. Dạ. Mà từ lúc đó tới giờ là cái chương trình này nó thực với bạn đi biểu diễn các nước nhiều lắm. Mà cái rất mừng là bất cứ chỗ nào người ta cũng thích về âm nhạc. Dạ. Cái đó nói thiệt. Ừ. Cái đó mình nói nhiều người không hiểu nó mình khoe. Dạ. Nhưng mà tôi dám chắc một điều thế này, tất cả các nước đều có xiếc, nhưng mà nếu lấy xiếc mà lấy cái âm nhạc tài tử cải lương ra không thể giống đâu được hết. Không đụng hàng được. Không đụng hàng. Tôi chưa nói cái hay đúng không? Không đụng hàng. Dạ. Cho nên bạn đi coi chương trình đó thì nó thật, trong chương trình đó tôi chỉ có đàn cái đàn kìm, đàn guitar, mà guitar thùng nhá, và đàn tranh với đàn violon thôi. Rồi có 1-2 chỗ tôi đánh trống thôi, chứ Dạ. không phải một mình tôi hết đâu nhá. Dạ. Đó, rất nhiều đàn, 5 người. Và cái nhạc sĩ Nhất Lý là cái người đưa ra cái hướng âm nhạc đó Dạ. để chúng tôi làm. Dạ. Đó, mà thích, tôi rất thích cái chương trình đó. Tôi mang được cái giá trị của âm nhạc tài tử cải lương đưa vô đó. Nghệ sĩ Nhân Thanh Hải thì số tuổi thì cũng khá và cũng U70 rồi. Khi anh nói về âm nhạc và đặc biệt là âm nhạc tài tử cải lương và đàn thì mình cảm nhận được là một cái niềm đam mê bất tận. Dạ, thì chắc trước khi kết thúc thì anh có muốn gửi lời nhắn nhủ gì đến cái thế hệ trẻ, và đặc biệt là các bạn đang trong giai đoạn nghiên cứu tìm hiểu về đàn ca tài tử, âm nhạc cải lương, làm thế nào để có thể nuôi dưỡng đam mê? Tại vì như anh cũng biết là trong cái bối cảnh mà hiện đại ngày nay thì cái âm nhạc dân tộc mình á, đôi lúc là nó cũng gặp rất nhiều khó khăn để làm sao có thể lan tỏa được. Theo tôi suy nghĩ, các bạn trẻ bây giờ đấy, các bạn sẽ làm hay hơn tôi và thế hệ tôi nhiều lắm. Tôi biết. Dạ. Tôi biết nếu các bạn mà đã bước chân vô. Vì sao? Cũng như tôi nói, hãy lấy cái lúc mà tôi đi làm nghề đó, điều kiện khó khăn lắm, không bằng một góc của các bạn bây giờ đâu. Điều kiện phương tiện bây giờ rất là tốt. Dạ. Và với cái khả năng trình độ của các bạn trẻ bây giờ, tôi nghĩ là phải hơn tôi 100 lần cơ. Cái đó tôi nói thiệt, nếu các bạn bước vô, chỉ sợ là các bạn không thích. Đó. Chứ còn tôi nói các bạn trẻ bây giờ mà bước vô mà làm tôi bảo đảm chừng 5-10 năm là tôi làm không lại với bạn đâu. Cái đó tôi nói thiệt. Tôi rất là lạc quan như thế đấy. Nhưng mà nếu mà các bạn là có một cái hướng đi vào cái ngành âm nhạc, nhất là đàn âm nhạc dân tộc và tài tử cải lương, thì tôi tin chắc các bạn hay hơn cái thế hệ chúng tôi 100 lần. Cái đó tôi nói thiệt luôn. Mà tôi rất mong như thế luôn. Dạ. Quyên ương có bạn có đôi, trăm bông vui tươi khúc nhạc tình muôn thuở. Quyên ương đẹp mãi trong lòng người, là thủy chung trọn đời gắn bó. Nào ngờ đâu đời nổi cơn phong ba, quê hương một mình vươn đôi cánh. Tháng tháng ngày ngày đương đầu
cơn sóng dữ. Trong ánh chớp nền trời đây đó, quyên ương và cuộc sống tuyệt vời. Là thủy chung gắn bó, quyên ương đẹp mãi trong lòng người. Anh Nguyệt. á, quỷ anh à, làm em hết hồn rồi. Nãy giờ chờ anh có lâu không? Lâu quá trời luôn á. Em biết không, anh đi giữa đường cái tự nhiên nổ bánh xe à. Cái anh phải lấy rơm, anh nhét nó vô, anh chạy tiếp á, anh đậu ngoài gốc me kìa. Trời ơi, tội nghiệp không? Chờ anh lâu lắm hả? Sốt ruột lắm không? Tại em sốt ruột, em ra đây sớm chứ trời vẫn còn cao. À, Nguyệt à, nãy giờ em ở đây chờ anh rồi cái em suy nghĩ gì vậy? Em nghĩ nhiều lắm. Em nghĩ Nghĩ gì? Em nghĩ tới ngày đám cưới của hai đứa mình đó. Trời ơi, đám cưới của tụi mình đó hả? Cái lúc đó ha, em sẽ mặc cái áo dài màu hồng. Anh mặc áo dài màu hồng luôn? Ý, đâu có được. Sao vậy? Được mà. Không có được đâu. Anh là đàn ông con trai, ai mà mặc màu hồng. Trời ơi, người ta thấy người ta bận áo màu hồng hằng hà luôn kìa. Không có được. Em mặc áo dài màu hồng, anh sẽ mặc áo dài màu xanh. Rồi. Rồi hai đứa mình á sẽ lại trước bàn thờ tổ tiên. Trời ơi, anh thích quá à. Nghe Rồi. nôn nao quá à. Rồi cái hai đứa mình Sao nữa? mà anh ơi, Ừ? anh hẹn em ra đây nói là có chuyện gấp cần nói. Mà chuyện gì vậy anh? Anh vừa nhận thơ nhà trưa hôm qua em mà. Anh nhận được thơ nhà Phải. trong khi gia đình đang cự tuyệt lời cầu xin của anh. Ở trong thơ thì không có nói gì chuyện đó cả. Chỉ bảo là anh cố gắng thu xếp về gấp thôi à. Về gấp? Vậy rồi chừng nào anh đi? Mấy hôm nữa anh đi hả anh? Mai này em à. Mai này? Phải. Thôi em biết rồi. Em biết gì? Gia đình giục anh về gấp là để cưới vợ cho anh đó. Không, làm sao mà anh biết được chuyện đó chứ? Vì thư trước anh đã tỏ thật là phải lòng em, cho nên là sợ anh hư hỏng. Gia đình giục anh về là muốn đoạn tuyệt mối tình của chúng ta. Hay nói đúng hơn là cưới vợ cho anh. Không có đâu Nguyệt à. Để cho anh quên người yêu của anh. Vì trong mắt các cụ, người anh yêu là hạng người không xứng đáng. Không có đâu em à. Em đừng có nghĩ vớ vẩn như vậy. Biết chừng đâu ở nhà đơn chiếc, rồi ba má thấy anh bãi trường mới kêu anh về thôi. Nguyệt ơi, không có ý nghĩa gì nữa đâu Nguyệt à. Em hãy vui và an tâm lên chứ. Em đừng có buồn nữa. Nè, ngồi xuống đây đi. Còn buổi chia tay này chỉ là cơn gió lướt nhẹ trên sông, mang mát buồn ánh nắng chiều nhấp vô, hiu hắt dài chiếc lá khô, hạ cuối mùa sang thu. Tạm xa nhau như lễ bái trường, anh đã về xin phép khuyên đường, rồi lửa bén nồng bù đắp lại những ngày nhớ mong. Cuộc hôn nhân chưa dâm dắt
không đâu em à. Dù cho cánh nghịch quyết một lòng chẳng đổi thay, hai ta cùng sanh vai minh thề không dễ dàng lật phai. Nếu theo lễ giáo tháo mặt sau qua khỏi đầu, khi cha mẹ đặt đâu con phải dân dạ sẵn sàng. Nhiều đôi lứa trái ngang cơm canh giọt sầu dở dang. Dù cho sông về đất bằng, ta vẫn đã vàng thủy chung. Nguyệt, em đừng có buồn nữa nha Nguyệt. Anh về có một tuần lễ thôi. Anh sẽ viết thơ cho em ngay. Anh hứa chắc với em luôn đó. Anh dám chắc? Anh dám chắc. Anh, trong xã hội, trong cuộc đời anh không tự chọn, thì việc để mà quý em, yêu em thì làm sao mà anh dám chắc chứ? Anh dám chắc với em luôn. Em tin anh đi mà. Anh dám chắc vượt qua quyền quyết định của mẹ cha, và thay luôn cả ông Tơ bà Nguyệt. Nguyệt, tin anh đi mà Nguyệt. nhưng anh ơi, bạn bè trang lứa của chúng ta lá thắm đã trao, chị hồng đã nói mà vẫn không sao để mối duyên lành. Hôn nhân là do ràng buộc của lễ giáo gia đình, hạnh phúc của đời mình không tự chọn, để cho nghiêng ngào tiếng hót quyên hương. Ôi tuổi đôi mươi chân trời đầy hy vọng, nắng rất thảm vàng tua lượn bước không. Đường đi tới ngõ đầy qua mộng, có ai đâu cuộc sống quá bé bàng. Nguyệt, Nguyệt ơi, Nguyệt, anh nói thật với em, nếu mà anh bị cha mẹ ép buộc, anh sẽ rời bỏ khỏi gia đình. Chúng ta biết sống, biết yêu, thì trên đất nước có một nền văn minh không quát mới này, ở đâu cũng có thể cho chúng ta dung thân cả em mà. Có nhiều lúc em nghĩ, Sao em? vì quá yêu nhau, em muốn đưa cùng anh xa lánh hết mọi người. Đối với chúng ta thì những nề nếp xưa hôm nay đã lỗi thề, nhưng mà sống một cuộc đời đầy phiêu linh lãng mạn, chạy theo ái tình thì họ sẽ cho là mình hẹp hòi ích kỷ. Tại sao lại ích kỷ hả em? Anh nghĩ xem, làm con mà rời bỏ gia đình, quyến thuộc gần xa, chén cơm đôi đũa khai trà, ai dần khi cha yêu mẹ đau tuổi già. Nguyệt à, em nặng chữ hiếu hay là vì em chưa tin anh hả Nguyệt? Nguyệt, anh nói em không tin anh. Nếu như mà em không tin anh thì em đâu có khổ như thế này. Nguyệt, Nguyệt ơi, anh đã
lòng em cao quý, trước sau gì anh vẫn một mực thủy chung. Mai này anh về, nếu mà song thân bắt chuyện lứa đôi, lệ thuộc gia đình, chừng ấy hai ta sẽ thoát ly em mà. Thoát ly? Em ơi thà hai ta sống nơi chân trời góc biển, như chim liền cánh cây nọ liền cành. Mai này anh về, em mong sao cho vạn sự yên lành. Nguyệt, Còn ở đây trắc trở không thành, ở đây em chịu phải đành vậy thôi. Nguyệt à, em đừng có buồn nữa. Anh đi rồi anh sẽ về mà. Nguyệt. Đừng khóc nữa em à. Anh đi rồi anh sẽ trở lại. Nguyệt tin anh đi nha Nguyệt. Em sẽ đợi. Bao lâu em cũng đợi anh về. Anh sẽ trở lại Nguyệt. Đợi anh nha Nguyệt. Đợi anh nha Nguyệt. Ơi hỡi con ơi, suốt 18 năm qua, mẹ đây cam khổ biết mấy chừng, chờ đợi ngày con lớn khôn. Dạ chào thầy. Mời thầy vào. Mời thầy ngồi. Mời thầy dùng nước. Cảm ơn em. Đã bao lần tôi van em đừng kêu tôi bằng thầy, nghe nó khó chịu cho tôi lắm. Vậy chứ thầy muốn tôi gọi thầy bằng gì? Gì cũng được, quyền của em mà. Dùng tiếng thầy xưng hô thầy thấy khó chịu.
còn dùng tiếng ngọt ngào ân ái khác, thì bụng dạ thầy đã hiểu. Sao thầy chẳng nói ra? Anh đang cúi đầu chờ ân huệ, em rộng lòng tha thứ cho anh. Kẻ gây cho em nhiều khổ đau lận đận, suốt một đời duyên phận dở dang. Lương tâm thầy cắn rứt chăng? Tôi mong chuộc lại lỗi lầm xưa. Để chiều ý của thầy, tôi sẽ gọi thầy bằng mình. Ba thằng Tâm, hay chỉ bằng anh thôi? Mình ba thằng Tâm. Ôi nếu được tiếng mình, có nghĩa là em đã sẵn lòng tha thứ. Nguyệt ơi, từ nay chúng ta âu yếm gọi nhau cho đến hơi thở sau cùng. Nửa đời còn lại anh với em gắn bó mặn nồng. Tuy chúng ta không đường hoàng giá thú, nhưng cũng là nghĩa vợ chồng sau trước có nhau. Người ta nghi ngờ đặt thành dấu hỏi, nhưng mà họ thì làm sao hiểu được anh với em. Đã vượt qua khuôn khổ của gia đình, là chúng ta nối lại mối tình xưa gian dở. Bị ràng buộc vào cái quá khứ, thì hiện tại chỉ có một mình tôi đau khổ. Còn nếu như tôi chiều ý của thầy, thì sẽ có một người phụ nữ khác là vợ của thầy sẽ khổ đau. Thôi thì anh cứ để cho tôi cầm bề gối, viết tình yêu thuở ban đầu như nước chảy qua. Cầu giờ gấp thì đã xa thôi, thì tình của chúng ta đành chịu xót xa miệng cho con khôn lớn nên người. Coi như tròn bổn phận của anh, biết làm gì cái thuở tóc xanh. Nhưng ở đây anh là ba của thằng Tâm, gặp gỡ má của thằng Tâm, với tất cả lòng ai ân trọn vẹn. Thằng Tâm, con của chúng ta sắp tốt nghiệp ra trường, sắp tới đây anh sẽ chọn ngày lành tháng tốt để vợ chồng mình quan hệ nâng ly, chúc mừng con trong buổi lễ thành hôn. Tâm ơi, thương con, mẹ chỉ gửi quà cho con trong ngày hôn lễ, chứ
mẹ lấy danh nghĩa gì mà nghĩ tới chuyện lấp ly. Em tặng cho con quà gì? Đây, cặp gối thiêu còn dang dở. Kim Quyên Ương. Trong ánh chớp nền trời đây đó, chim Quyên Ương và cuộc sống tuyệt vời. Ôi dịu dàng từng đường kim môi chỉ, có trái tim sát son chờ mong. Nhịp nhàng phương trời xa thăm, duyên lứa đôi sát son tình chung. Trời ơi, vậy mà bao nhiêu năm trời em cứ thản nhiên như người qua đường xa lạ. Trong khi anh ấp ủ nâng niu một tổ quyên hương em đều hạnh phúc, còn em mà thì lạnh lùng từ chối, khiến cho anh thêm nát ruột xé lòng. Nguyệt, cho anh một ân huệ đi Nguyệt. Chúng ta hãy dành hết những điều tốt đẹp nhất cho con. Còn chúng ta Chúng ta hãy sống như đôi chim Quyên Ương trong hoàn cảnh thiên nhiên khắc nghiệt. Một con không mây bồng bềnh trên biển cả, con còn lại vẫn một mình đương sức gió, tháng tháng ngày ngày gào to trong sóng dữ. Giấc mộng xuân từ lâu câm trong trời, tình gói chân nay phải chịu lạnh lùng. Nghĩa mẹ con xin được có lúc trùng phùng, duyên can lệ không thể nào tái hợp. Gương xưa đã vỡ làm đôi, mỗi người một nửa. Chúng ta soi từng bước chân con đang chập chân trên đời. Quãng đường xa cây gỗ thăm thẳm xa vời, thằng Tâm nó sẽ thế nào trước chờ đời. Bắt lời mua danh, buổi giao thời mới cụ đổi thay. Chúng ta là nạn nhân của gia đình tập quan, thì nay chúng ta phải giúp cho con thoát khỏi dòng hơn thua bội bạc phú phàng. Nguyệt à, anh lo cho con từ nhỏ tới lớn, nó không thiếu một thứ gì hết. Em biết không, thằng Tâm con của chúng ta nó có hiếu lắm đó em mà. Anh Minh, theo tôi như vậy cũng chưa đủ, mà thương con là phải sống trọn vẹn vì con. Đừng để nó rơi theo vết cũ lối mòn của chúng ta ngày trước. Nhặt trong lớp rong rêu cặn bà áo tù, phải chấp cánh cho nó bay xa, cho nó biết đất đồng trời cao
Thỉnh thoảng em cho anh. Anh Minh, nếu như anh còn giữ chủ nghĩa hẹp hòi thì anh đừng đến đây nữa. Thôi được. Từ nay chúng ta đành lo cho con vậy. Anh về nha Nguyệt. Dạ, anh về. Anh về. Dạ, anh về. Xin được cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Hồ Ngọc Trinh và nghệ sĩ ưu tú Vũ Luân đã mang đến những cái phút giây rất là nhiều cảm xúc của trích đoạn trong vở Tô Ánh Nguyệt của soạn giả Trần Hữu Trang. Cảm ơn hai bạn rất nhiều. Tôi cũng cảm ơn nữa, là vì thế này, cảm ơn Vũ Luân với nghệ sĩ ưu tú Hồ Ngọc Trinh, là vì cũng xin nói cho bạn biết thế này, là vì cái kịch bản này đó, hồi trước là nghệ sĩ nhân dân Minh Dương và nghệ sĩ nhân dân Lệ Thủy hát, cũng gây được rất nhiều ấn tượng khán giả, đúng không? Mỗi một người nghệ sĩ thì người ta cũng có một cách thể hiện riêng của ta. Nhưng mà tôi rất cảm ơn hai bạn là tương đối thể hiện tròn để cho tôi đàn nhá. Tôi nói tròn để cho tôi đàn. Vì cái kịch bản này, hai cái đoạn này là ca diễn rất là nhiều. Và khi tôi đàn lúc trước đấy, thì tôi cũng bị lôi cuốn theo cái cách ca diễn của anh Minh Dương, chị Lệ Thủy tới bây giờ. Vậy thì hôm nay thì anh có bị chi phối bởi lối ca diễn của hai bạn Vũ Luân và Hồ Ngọc Trinh không ạ? Tất nhiên là cũng chi phối đấy, là vì thế này này. Hồi nào tới giờ đấy, khi với những người cầm đàn của tôi đấy, thì thường đấy thì cầm cái đàn để phục vụ cho nghệ sĩ, đúng không? Chứ ít khi mà làm cái chương trình, hoặc là ít khi có cái điều kiện để ra đứng nói chuyện giao lưu và làm thế này. Đúng rồi. Mà chúng tôi là người nhạc công, thì hồi xưa tới giờ là những người nhạc công đàn cải lương đấy, thì người ta thường nói là hay ngồi sau ánh sáng. Cho nên cái cách mà thể hiện của những người cầm nhạc cụ, tức là nhạc sĩ và sân khấu cải lương đấy, thì người ta không phải như các dàn nhạc giao hưởng, thì cái cách điệu bộ hoặc là có dàn nhạc rồi giống như biểu diễn về hình thức là không có. Thường cầm cái đàn là chủ yếu là để cho người ta nghe, chứ không có nhìn cái cách biểu diễn. Cho nên là nó cũng bị hạn chế một phần nào đó. Đấy, cái ý tôi nói là, cho nên là khi mà làm một cái chương trình đấy thì lúc đàn thì nhiều lúc tôi cũng quên mất. Quên nhiều khi cái cách ngồi của mình, hoặc là cái nét mặt của mình nó làm như nó bị không nhớ. Nhưng hôm nay trong cái nhạc của anh đó thì nó có cái gì đặc biệt? Nó rất nhiều cái khác, là vì cái kịch bản này là tôi nhớ là khi đoàn 284 dàn dựng là nó khoảng năm 1991 hay là 92 gì đó. Thì tới bây giờ thì cũng mấy chục năm rồi. Cái thời gian nó khác nhiều. Bản thân tôi cũng rất khác nhiều. Lúc đó thì tôi nhớ là cái kịch bản này thì tôi viết âm nhạc nền. Cái bài ca mà ở trong cái cảnh đầu tôi cũng viết sáng tác luôn. Và nó cũng có một cái hơi đặc biệt, tức là cái bài Trường Tương Tư mà nãy giờ mà Hồ Ngọc Trinh ca đấy, Trái Tim này kia đó, thì cái bài bản này là bài bản của hắn ở bên sân khấu cải lương, nhưng mà tôi lại phối hòa âm cái âm nhạc nó vô đó. Lúc đó thì nghe thì mới làm cái kiểu đó thì có một số người trong nghề đó, người ta không chịu.
Người ta nói cái bài này mà cái cách phối như này thì không được, nhưng cái gì cũng thế mà, mới thì nó hơi lạ lẫm, nhưng sau này thì khi ca tới trích đoạn này thì nếu mà mình phối kiểu này thì nghe nó mới hấp dẫn, mới vô lòng khán giả và những người diễn xuất. Vũ Luân và Hồ Ngọc Trinh có muốn gửi một cái lời chúc, một cái tình cảm gì với nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải không ạ? Hồ Ngọc Trinh đã được làm việc cùng với anh Thanh Hải cách đây cũng 20 năm rồi. Cho nên cái quá trình hai anh em cũng làm việc với nhau thời gian cũng dài. Mong rằng anh Thanh Hải sẽ có thật là nhiều sức khỏe để có thể cống hiến thật là nhiều hơn nữa về âm nhạc của mình, để cho sân khấu truyền thống sẽ phát triển nhiều hơn. Cái này là Luân rất là hạnh phúc và may mắn. Chắc có lẽ là không ai biết được ngày xưa đó, đầu tiên mà Luân dạy đàn học đờn đây là thầy Thanh Hải. Luân có cái cơ duyên. Ngày xưa Học đàn organ. Dạ đúng rồi. Ngày xưa rất là yêu tiếng đờn của chú Thanh Hải, và mời chú về tới nhà để dạy cho Luân đờn organ á, nhưng mà giờ quên. Giờ là hát còn quên. Lâu quá rồi. Dạ lâu quá rồi. Chắc là thấy là đàn không có nhiều tiền bằng hát. Dạ, nhưng mà luôn có cái cơ duyên đó, bởi vì ngày xưa mình còn trẻ, khi mà đã nghe tiếng đàn là đã thấy là thấm vào trong lòng rồi. Và hôm nay thì trong quá trình làm nghề, chú đã đờn cho Luân cũng nhiều vở rồi, nhưng mà hôm nay cái chương trình đặc biệt hôm nay, Luân lại thủ một cái vai Minh, một cái vai thật sự phải nói là rất là ấn tượng trong lòng của khán giả, với nhiều tầng lớp nghệ sĩ đi qua cũng đã hát cái vai diễn này. Và nhân đây thì con không biết nói gì hơn, thì kính chúc cho chú Hải nhiều sức khỏe và lúc nào cũng cống hiến những cái ngón đàn, những bài bản hay hơn để phục vụ cho công chúng. Cảm ơn chú. Luân, cảm ơn Hồ Ngọc Trinh. Xin cảm ơn Vũ Luân và Hồ Ngọc Trinh một lần nữa đã đến với Dấu ấn huyền thoại. Kính thưa quý vị và các bạn, trích đoạn Tô Ánh Nguyệt vừa rồi cũng đã chính thức khép lại chương trình biểu diễn rất là đặc sắc của nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải ngày hôm nay. Và trước khi nói lời chào tạm biệt đến tất cả quý khán giả thì em xin phép được gửi đến anh một cái món quà lưu niệm. Xin cảm ơn bạn, xin cảm ơn chương trình, xin cảm ơn Đài Truyền hình thành phố và quý vị khán thính giả. Kính thưa quý vị khán giả, chương trình Dấu ấn huyền thoại hôm nay xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công ty Truyền thông và Giải trí Điện Quân thực hiện, được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Và bây giờ thì Colorman và nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải xin một lần nữa gửi lời chào tạm biệt và cảm ơn tất cả quý khán giả đã theo dõi chương trình. Xin chào tạm biệt. Kính thưa quý vị và các bạn, nhân vật của Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay đó chính là nghệ sĩ Thanh Hằng. Tướng cướp Bạch Hải Đường vượt ngục, dán ra đi, mới đừng có nói gần tao. Mày dán ra, dán ra. Những kỷ niệm của 3 năm hương lửa dân còn đang mang chất nặng ở trong lòng. Nhung ơi, anh biết con yêu em mà. Đừng chết bỏ anh Nhung ơi, đừng chết bỏ anh Nhung ơi. Ô trời nào